trọng giới thiệu Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Lê Hành, Chủ tịch Hội Phẫu thuật Tạo hình Thẩm mỹ Việt Nam, Tiến sĩ, Bác sĩ Lê Tôn Dũng, Chủ tịch Hội Thẩm mỹ Nội khoa Việt Nam, Thạc sĩ, Bác sĩ chuyên khoa 2 Đinh Triệu Long, Tổng thư ký Chi hội Thẩm mỹ Nội khoa Việt Nam, ông Hà Tiến Lợi, CEO Simex Việt Nam, đơn vị tổ chức, Tiến sĩ, Bác sĩ Michael Udin, CEO của Yuma Medical, please welcome. Bác sĩ Mohamed Adabi, please welcome. Xin được chào mừng 8 bác sĩ là cố vấn chuyên môn của Yuma Medical Việt Nam, cùng toàn thể quý bác sĩ, viện thẩm mỹ, spa, các sở làm đẹp trên toàn quốc đã đến tham dự chương trình ngày hôm nay. Kính chào quý đại biểu, quý đối tác cùng toàn thể quý khách mời. Tôi tên là Hà Tiến Lợi, hiện nay là giám đốc điều hành của công ty Simex Việt Nam. Lời đầu tiên cho tôi xin gửi lời cảm ơn trân quý đến quý vị đã có mặt trong buổi lễ ra mắt sản phẩm mới của công ty chúng tôi ngày hôm nay. Nhận thấy được tầm quan trọng của việc thấu hiểu nhu cầu thị trường, tìm kiếm các sản phẩm mới, công nghệ mới phù hợp, an toàn nhất cho thị trường làm đẹp, chúng tôi quyết định lựa chọn và đưa sản phẩm Yuma Medical về Việt Nam. Sản phẩm mới của Yuma Medical gồm có 3 dòng sản phẩm như sau: Biêu da sinh học, Apex Peeling, Skin Butter TWAC và chất làm đầy Filet.